thiện ác phân minh. Giải thích sở hành thiện, ác của con người, từ buổi sơ khai cho đến thời kỳ Hạ Du Nôn hiện tại. Kỳ Hạ Du Nôn cận mãn, cuộc tuần huân tái tạo quy cổ hầu sang. Đức Chí Tôn Hoằng khai đại đạo tam kỳ phổ độ, gọi là cơ quan cứu thế, chủ nghĩa giáo dân quy thiện, tức là xây chuyển tâm lý của người phản bổn hôn nguyên. Bởi con người đồng thọ nhất điểm linh quan của tạo hóa, ban cho một cái tánh lành. Có câu, nhân chi sơ tánh bổn thiện, người mới sanh ban đầu, thì có tánh trọn lành, biết giữ theo đường thiên lý, làm việc chi cũng noi phép công bình chánh trực, không nhiễm loạn một điểm vậy tà tài thị không sắc thị không gọi là tâm hữu thánh đức. Đời thượng cổ người đồng giữ một tánh lành, kêu là tánh tương cận. Trải qua đến Trung Du Nôn và Hạ Du Nôn nhân tâm thất chánh, con người chia ra làm hai hạng, quân tử và tiểu nhân. Hạng người quân tử thì biết giữ bổn tâm chân tánh, lương tri, lương năng vẫn còn tự nhiên. Hạng tiểu nhân thì buông lung tâm tánh, bỏ phép công bình, vật dục sở nhiễm khí bẩm sở câu, sa đám hồng trần sắc, tài, tửu, khí làm cho điểm linh tâm mờ ám, không phân biệt đường chánh nẻo tà, gian tham xảo trá trộm cướp bạo tàn, luân lý can thường đều nghiêng đổ. Hạng người ấy đã trở nên hung ác, toàn thể phải hõm vào con đường tội lỗi, chịu các điều hình phạt khổ sở truân chuyên. Đó là sự lầm lạc của con người chẳng biết khử nhân dục tồn thiên lý. Cho nên người đời ngày nay, chỉ có hai phương diện, một là thiện, hai là ác, phân ra lành dữ đen trắng hai đường chánh tà đôi nẻo, để cho mọi người tùy ý, mà tuyển chọn, mà thi hành. Ai xu hướng theo việc làm lành lánh dữ, dựng tánh tu tâm, lập công bồi đức cứu độ nhân sanh, thương người mến vật căn cô trức quả, kính lão hoài ấu, tế nhân chi cấp, cứu nhân chi nguy, chú trọng về đạo đức tinh thần, thì đặng an nhàn thung dung tự toại. Còn ai thích hợp việc làm dữ, chuyên môn sát sanh hại mạng, suy mau cầu tỳ, đồ mưu hoạch kế, gian tham trộm cướp tàn bạo sanh linh, hại nhân ích kỷ tán tận lương tâm, chẳng kiêng phép nước, không sợ luật trời, cho kiếp chết là mất, xem sự luân hồi thưởng phạt là điều vô hiệu quả, cho nên việc ác nào cũng dám làm. Những hạng người làm dữ, thì dầu có dõng lực chấn thế, cường bạo đến bậc nào, cũng còn quyền luật pháp hữu hình, hay là vô vi trừng trị, chẳng bao giờ thoát khỏi chốn lao lung. Có câu, nhược hữu nhân tác bất thiện đắc hiển danh giả, nhân bất hại thiên tất tru chi, bằng có người làm những việc chẳng lành, mà đặng giàu sang danh cao lộc cả, thì người chẳng hại, trời ác giết đó. Đáng quý những người biết làm lành, vì chủ bất vị ngã, làm nhiều việc có lợi ích chung cho nhân quần xã hội, đặng hưởng mọi điều hạnh phúc, trên thuận với lòng trời, dưới cộng hòa cùng đồng chủng quốc dân, đáng mặc râu mày ưu thời mận thế. Nếu con người từ ấu chí trưởng, mà biết trau dồi tâm đức, đúc tinh thần cho trở nên chí thiện, thì chẳng còn cái quyền hành thế lực nào, mà cương bức chuyên trị cái quyền tự do chí thiện ấy đặng. Bởi nước nào cũng trọng dụng cảm thương yêu người làm lành. Có câu, sở quốc vô dĩ vi bửu, dĩ thiện vi bửu giả, nghĩa là, bên nước sở không lấy vật chi, mà làm của báu trong nước, chỉ dùng người lành, mà làm vật quý báu trong nước vậy. Nếu nhân sanh toàn thể hiệp đồng nhất tâm, chung thờ chủ nghĩa nhân đạo, thì tự nhiên đắc giải thoát, bởi luật hình của đời, là để răn phạt những kẻ gian tế, làm rối loạn quốc dân, mất sự trị an trong nước, chớ không có khuôn luật nào, để buộc tội lỗi những người đạo đức hiền lương. Ngày nào nhân sanh thực hành cho đặng trọn lành, thì đương nhiên là kế bảo an quyền hành tự chủ. Bởi con người có nhất điểm linh tâm, đủ năng lực làm chủ xác thân, mà tại người chẳng kính trọng linh tâm, nên mới mất quyền vi chủ. Nếu con người biết giác ngộ, tâm phương lập quyền tự chủ, điều khiển cái thân thể của mình, thì chẳng còn ai đặng phép làm chủ, mà cai trị mình nữa. Tóm lại, nhân sanh biết thức tỉnh tâm hồn ăn năn sám hối, cải cựu ác tùng tân lương, diệt giả phò chân, khử tà quy chánh, thì quyền tự do tự chủ tự lập sẽ huân nguyên phản bổn, ấy là chí thiện vậy.